Sống và chết là lẽ tất yếu trong đời người. Chúng ta suy nghĩ thật kỹ, thường thức tỉnh chính mình, khiến bản thân không chìm đắm vào trong dục vọng, càng phải sống một cuộc đời hòa bình, an vui và mãn nguyện. Đây là chân lý của Pháp, là ý nghĩa đích thực của sự sống. Chân lý ấy không sanh, không diệt, không khởi đầu cũng không hủy diệt, không giảm cũng không tăng. Chỉ còn thứ duy nhất tồn tại, đó là an nhiên tịch tịnh. An nhiên tịch tịnh, tịch tịnh, tịch tịnh. Đừng chấp chặt vào việc đã qua, và cũng đừng nên mơ tưởng đến những chuyện tương lai. Chỉ an trú vào phút giây hiện tại, con sẽ giải thoát được nỗi khổ đau tưởng như không thể nào chịu đựng này. Trong khi thiền định, nếu trong tâm khởi lên vọng tưởng, trí tuệ có thể giúp ta phân biệt rõ chân lý và sự vật, phân biệt rõ ta và người. Chính sự phân biệt đó dẫn dắt cuộc sống của chúng ta đi vào lầm lạc. Con người thường bị tình cảm trói buộc, mà tham lam chính là nguyên nhân khiến con người rời xa chân lý. Trong vòng luân hồi từ lúc sinh ra cho đến khi chết đi, chúng ta sợ hãi bệnh tật và chết chóc. Điều đó chỉ làm tăng trưởng vô tri và sợ hãi của chúng ta mà thôi. Do đó, cần phải đoạn trừ tất cả vọng tưởng. Một khi bước ra khỏi vọng tưởng, thì sinh mạng cũng sẽ được tự do, thoát khỏi sự tù túng, thanh tịnh, an định và hòa bình. Ngàn vạn năm nay, chúng ta thường nhìn thấy và chỉ trích tội lỗi của người khác. Cần phải có kinh điển và học giả giúp họ rửa sạch tội lỗi, như việc chúng ta cúng tế và hiến tế chẳng hạn. Nhưng ta khẳng định rằng nguyên nhân của mọi tội lỗi đều do chính bản thân chúng ta. Cũng chính chúng ta mới có thể mở ra cánh cửa giải thoát. Sự trói buộc của dục vọng, ganh ghét, nóng giận, ngu si và tham lam ta sẽ giúp mọi người thoát ra khỏi những thứ ấy. Những ngọn lửa này đang thiêu hủy sinh mạng của quý vị, khiến cho vô số người phải tan thân mất mạng trong đó. Ta gọi cô Ban ra ngoài, cũng chính là kêu gọi quý vị bước ra. Cánh cửa tâm linh của chúng sanh đang bị trận lửa lớn này chặn lối đi, nhưng trong tâm vẫn còn một ô cửa sổ luôn rộng mở. Giống như cô Ban vậy, chịu lắng nghe lời ta nói. Những ai đến gần ta sẽ an toàn theo ta ra khỏi biển lửa này. Con đường giải thoát đang ở ngay trước mặt các ông. Trên con đường này chỉ có 2 sai lầm. Thứ nhất, đó chính là bỏ cuộc giữa chừng. Thứ hai là chưa hề có sự khởi đầu. Quyền lợi sinh mạng của bạn thuộc về mẹ cha của bạn. Đó là người sinh ra bạn và người nuôi dưỡng bạn lớn lên. Cha và mẹ của bạn nợ họ rất nhiều. Sinh mạng của bạn không chỉ thuộc về bạn mà còn thuộc về họ. Lúc chúng ta ăn quýt, không hề tập trung tinh thần để cảm nhận vị ngon của nó. Chúng ta thường nghĩ quýt là thứ không chân thực. Nếu như quýt không chân thực, thì người ăn quýt như chúng ta cũng không chân thực. Như vậy chính là không chuyên chú. Nếu lúc chúng ta ăn quýt có thể ăn trong chánh niệm, thì lúc đó giữa chúng ta và quýt sẽ tạo nên một
sợi dây liên kết cùng với nhau. Là mối liên hệ như thế nào? Khi chúng ta không tập trung tinh thần để mà ăn quýt, ý thức của chúng ta sẽ không ngừng xuất hiện ở trong đầu. Chúng ta lo lắng tương lai của mình, hoặc là hối tiếc chuyện của quá khứ. Do đó, ngay trong khoảnh khắc này, chánh niệm vào việc ăn quýt, đó là điều rất là quan trọng. Nếu các con làm được như vậy, thì các con cũng chân thực hiện hữu. Có thể từ trái quýt để nhìn thấy tất cả mọi thứ là điều mà người ta không chú tâm sẽ không nhìn thấy ra được. Người tỉnh giác có thể từ trong trái quýt thấu suốt toàn bộ quá trình sự sống của nó. Cây quýt ra hoa vào mùa xuân. Ánh mặt trời chiếu vào nó và giúp nó sinh trưởng. Những hạt mưa từ trên trời đã tưới tẩm cho nó. Vạn vật trong tự nhiên đều bao hàm trong đó. Đạo lý đơn giản như vậy, nhưng tại sao trước đó con không hề lưu ý tới? Điều đó không có quan trọng. Điều quan trọng nhất là dùng tâm quan sát. Trái quýt này cũng giống như cuộc sống của chúng ta vậy. Các con hãy nói, trái quýt này có bao nhiêu muối? Cũng vậy, một ngày có 24 tiếng đồng hồ. Trong 24 tiếng này, đều phải tập trung toàn bộ tinh thần, giống như chuyên tâm vào việc ăn mỗi muối quýt này vậy, hiểu không? Chánh niệm trong từng sát na ở hiện tại, không truy tìm quá khứ, không vọng tưởng tương lai, chỉ an trú vào từng phút giây ở trong hiện tại mà thôi. Nếu các con sống được như vậy, sẽ thấu hiểu được rằng mình và người không hề khác biệt nhau. Nhận thức được những điều này rồi, chúng ta hãy đem tình hữu nghị và tình yêu thương để đối đãi với mọi người. Nếu như có tình thương yêu và sự quan tâm, con người có thể bao dung và tha thứ cho nhau. Trí tuệ luôn có mặt ở khắp mọi nơi. Mặt trời, mặt trăng, tinh tú, ngân hà. Chân lý vô thượng đó, mỗi người đều có thể sở hữu. Chân tướng của sinh mạng như chiếc bóng của con người. Khổ đau cứ đi theo suốt cuộc đời của chúng ta. Mà nguyên nhân của khổ đau là do chấp trước vào ngoại cảnh. Chị cũng hiểu vạn vật đều không thể trường tồn. Con đường của ta là dành cho sự thực hành, không phải để dựa dẫm sùng bái, hoặc là bản thân không thực hành một cách thực tiễn. Tất cả những tri thức của ta giống như một chiếc bè vậy. Chiếc bè đó có thể dùng để qua sông, nhưng sau khi chúng ta đã dùng chiếc bè qua được sông rồi, thì liệu chúng ta có cần đội nó trên đầu để mang theo chiếc bè đó hay không? Ta đã nhận ra chính mình. Nếu bạn muốn thổi được một điệu sáo khiến lòng người xao xuyến, đừng quá để ý đến cây sáo nữa, mà cần phải chú tâm vào nơi chính mình. Khi tâm chúng ta có ý mong cầu, chúng ta đều cho rằng nếu đạt được nó, nhất định sẽ rất vui. Nhưng khi ước mơ trở thành hiện thực, thì lúc đó trong lòng chúng ta lại trống vắng. Bạn có biết tại sao không? Sanh khởi dục vọng cũng giống như đang ước mơ một điều gì đó. Một khi đạt được rồi, nghĩa là ước mơ từ bấy lâu nay mình trông đợi không còn. Sự chóng vánh của sinh mạng như nước chảy qua kẽ tay. Vì vậy đời người không có gì là chắc chắn, đúng không ạ? Đúng vậy. Hãy quên đi những dục vọng hư ảo của thế gian. Quên đi sự sống chết của bạn, bởi nó không đem đến cho bạn bất cứ lợi ích gì. Dù bạn sợ hãi trước sự biến mất của sinh mạng này, trước hết hãy phủ nhận sự tồn tại của nó, rồi tìm một cái tôi ẩn giấu bên trong. Hết thảy chúng sanh trong thế gian này đều có quyền học theo chân lý tối thượng, chỉ cần có thể mạnh dạn để tiến bước. Lòng con đã quyết. Con có thể tự chặt đầu mình không?
Con lúc nào cũng sẵn sàng thưa ngài. Ta nói chặt đầu ở đây chẳng qua chỉ là một thí dụ. Ý ta nói chặt đầu có nghĩa là chặt đứt lòng ngạo mạn của con, giao hết thân tâm của mình cho đạo sư. Thù hận không thắng được hận thù. Chỉ có tình yêu mới có thể hóa giải được hận thù. Đó cũng là quy luật tự nhiên.